Một siêu phẩm nhà đẹp mới xây 3 tầng với diện tích siêu khủng 116 m² luôn anh chị. Với bề ngang tận 5 m, gồm 5 căn hộ riêng biệt. Thu nhập mang đến cho anh chị là 500 triệu đồng trên một năm nha. Mặt tiền xe hơi ngay cạnh chợ sáng Lâm Văn Bền và kế bên là trường Nguyễn Thủ Thọ. Anh chị nghe đến là nhức răng giật mình rồi đúng không ạ? Anh chị quan tâm đến sản phẩm này kết nối ngay với em Đạt qua số điện thoại trên màn hình nhé.